quang thành trước của thành sau của bàng quang nó bị xâm lấn bởi cái tổn thương, và trong trường này cái lạc nội mạc tử cung nó nằm ở phần cả tử cung và cả bàng quang, tạo nên một hình ảnh khối trong bao gồm có rất nhiều những cái tổn thương dạng nang khác nhau. Tuy vậy trong trường này chúng ta có thể chỉ định cho bệnh nhân là phẫu thuật, nhưng mà ở đây họ đã quyết định điều trị nội khoa cho bệnh nhân, tức là bệnh nhân nó điều trị bằng ức chế hormone. Khi mà điều trị bằng 6 tháng bằng điều trị nội khoa ức chế hormone thì chúng ta thấy là tổn thương là biến mất hoàn toàn. Tuy vậy cái giá phải trả là cái tử cung ở phía trước thì đang là bình thường, bây giờ tử cung nó teo luôn. Và đây là một bệnh nhân trẻ có 30 tuổi. En postérieur, en fait, il faut distinguer deux choses. Et là, on va commencer à intéresser nos chirurgiens digestifs. Vous avez l'endométriose qui atteigne les ligaments utérosacrés. Donc, ce sont ces nodules qui sont sous le péritoine, alors qui vont entraîner des difficultés au niveau digestif, beaucoup de douleurs pelviennes, beaucoup d'irradiation neurologique. Ils sont très faciles à diagnostiquer, ces lésions d'endométriose sur les ligaments utérosacrés sont très faciles à diagnostiquer. En voici une. Vous avez un nodule fibreux qui s'en va au postérieur, dans le fascia périrectal, et vous comprenez bien qu'on puisse avoir des répercussions neurologiques très sérieuses, puisque vous avez des tractus fibreux partant de ce nodule qui s'en vont vers les éléments du plexus sacré devant le muscle piriforme. Tiếp theo là chúng ta sẽ nói về cái lạc nội mạc tử cung nằm ở phía sau, tất nhiên nó vẫn nằm ở phía dưới phúc mạc nhưng nó nằm ở phía sau. Đối với cả cái phần này mới là cái phần liên quan đến nhà tiêu hóa, bởi vì là sau phía sau của nó là liên quan đến trực tràng. Thì ở đây chúng ta nhìn thấy một cái tổn thương lạc nội mạc ở phía sau xâm lấn rất nhiều, và bệnh nhân những trường hợp như này là bệnh nhân thường rất là đau, bởi vì trong trường này chúng ta thấy rằng là cái hình ảnh lạc nội mạc tử cung nó đã xâm lấn vào các cái bó mạch thần kinh ở vị trí này một bó mạch chậu trong này, vị trí này nó có rất nhiều các thần kinh ở vị trí này, và do đó là bệnh nhân đa phần là rất là đau. Là, vous avez un peu la même, chez une autre patiente, la même anomalie. Et sur ce plan frontal de la même patiente, vous voyez la partie fibreuse de l'anomalie qui s'exprime par une attraction du fascia périrectal. Và trong trường hợp này là chúng ta thấy rằng là ở cái ca trường này đã xâm lấn vào cái cân của trực tràng fascia, và một cái cân trực tràng ở phía sau nó đã bị xâm lấn vào. Avec une adhérence à la structure digestive. Và khi mà như thế thì nó sẽ dính luôn vào các cái ống tiêu hóa ở phía dưới. Alors, quand on injecte du produit de contraste, on se rend compte que ces lésions sont très inflammatoires, ce qui peut aussi en partie expliquer la symptomatologie neurologique qui est associée très fréquemment, puisque vous avez quand même un rehaussement ici de toute cette partie-là par rapport à la séquence T2. Và khi mà trên cái chuỗi xuống T1 có thêm thuốc, chúng ta mới thấy cái tổn thương nó lan rộng rất nhiều, bởi vì nó gây ra cái tổn thương viêm, và đồng thời nó có cái tổn thương thâm nhiễm vào các cái bó mạch chậu, bó mạch thần kinh chậu bịt ở vị trí này, và nó gây ra bệnh nhân đau rất nhiều. Nó lan theo cái vị trí của dây chằng tử cung cùng đấy, và nó tổn thương sơ hóa và nó dính luôn vào ống tiêu hóa ở phía sau. L'endométriose de la cloison recto-vaginale, donc c'est la deuxième entité sous-péritonéale profonde postérieure. Cette terminologie est à mon avis totalement fausse, puisque vous allez voir la localisation des lésions, et là les gynécologues sont également d'accord, c'est pas du tout recto-vaginal, les nodules recto-vaginaux sont exceptionnels, c'est des localisations qui vont se situer au niveau du cul-de-sac de Douglas. Alors probablement elles vont infiltrer plus bas et à partir du torus, mais cette dénomination est en fait une erreur, à mon avis, de localisation. La particularité de ces endométrioses de localisation comme ça, sous-péritonéale profonde postérieure, c'est qu'elles sont extrêmement fibreuses et qu'elles vont envahir le secteur digestif au bout d'un certain temps. Tiếp theo là có một cái thuật ngữ đó là cái lạc nội mạc tử cung ở vị trí cái vách nối giữa trực tràng và âm đạo. Tuy nhiên cái thuật ngữ này là cái thuật ngữ nó không chính xác, và do cái sự xâm lấn của cái lạc nội mạc tử cung nó nằm ở vị trí phía dưới của cái cuối cùng dugla, và nó bắt đầu xâm lấn của xơ cọ kéo xung quanh. Và trong trường hợp này thì thường là những cái phẫu thuật thường là những cái này nó sẽ xâm lấn rất nhiều vào các cái trực tràng phía sau, và thường này thì cái chỉ định phẫu thuật thường rất là khó khăn. Elle nécessite un traitement digestif avec un gros risque de fistule digestive. Et le challenge du radiologue et ce que demande le chirurgien
Et c'est de savoir, est-ce que ça envahit beaucoup la paroi ou pas? Est-ce que je vais pouvoir faire un shaving, donc simplement gratter un peu en profondeur, ou est-ce que je vais être obligé de faire une résection digestive? Và trong trường này thì cái vai trò của các nhà điện quang và phẫu thuật viên là vô cùng quan trọng. Đối với điện quang thì rất là khó phân định xem là cái mức xâm lấn của cái tổn thương này nó nằm ở đâu của ống tiêu hóa, và cái vai trò của các nhà phẫu thuật viên tiêu hóa là người ta phải phẫu thuật nó bóc tách các đi nhưng mà lại không được gây ra thủng ống tiêu hóa. Donc voilà des localisations. Ici, une typique, elle est assez importante. Elle provient du torus. Il y a une ascension du cul-de-sac vaginal. Et vous voyez cette grosse masse ici digestive qui est accolée à la paroi. On a fait une injection de produit de contraste. Il y a des remaniements inflammatoires. Et vous voyez qu'il y a déjà une prise de contraste qui est plus marquée dans cette partie-là, au contact du nodule. Và trong trường này là chúng ta thấy rằng là cái tổn thương nó là ở phía khoang phúc mạc ở phía sau thân tử cung, và nó xâm lấn qua cái cân này và xâm lấn qua lớp cơ đi vào trong lớp nội mạc, và sau khi tiêm thuốc chúng ta thấy rằng là một cái tổn thương viêm thâm nhiễm toàn bộ các cái cấu trúc của tử cung lẫn và của trực tràng thận. Donc là, la question est, est-ce que je vais être obligé de couper ou est-ce que je peux simplement gratter? Et on va essayer de répondre à cette question par quelques éléments. Vậy thì cái câu trả lời, câu hỏi của các nhà phẫu thuật viên trong trường này là vậy thì bây giờ tôi phải làm gì? Đơn giản là tôi phải cắt nó đi hay là tôi chỉ phải bóc tách các cái tổn thương? Alors bien évidemment, il y a l'échographie endocavitaire qui peut vous donner quelques éléments. Mais vous verrez bien, comme on l'a dit au début du topo, que tout ce qui est contre la sonde est à plus de 4 cm, vous n'avez plus du tout d'informations. En IRM, vous allez voir bien sûr parfaitement le nodule, et on avait fait pas mal de travaux là-dessus. Quand il y a une augmentation ici, un hypersignal au contact du nodule, c'est un élément en faveur d'une atteinte profonde dans la paroi digestive, avec certainement une chirurgie qui se terminera vraiment par une résection du segment digestif. Và cái vai trò của các cái siêu âm nội soi, siêu âm đầu gió âm đạo thì thật ra chúng ta như đã nói từ đầu rồi, có thể phát hiện được tổn thương nhưng mà cái trường siêu âm của chúng ta chỉ bị giới hạn bởi 1 cm, và do chúng ta không thể đánh giá được toàn bộ các cái xâm lấn của tổn thương, và do đó cổng từ vẫn là cái thăm khám ưu việt nhất. Thì trên cái hình ảnh cổng từ chúng ta có thể thấy được rằng là ở trên cái hình ảnh cổng từ chúng ta nhìn thấy là nếu mà một khi chúng ta nhìn thấy có cái đường tăng tín hiệu trên T2 ở cái niêm mạc của trực tràng, vậy đồng nghĩa với việc là tổn thương lạc nội mạc đã xâm lấn qua lớp cơ và tới lớp niêm mạc của trực tràng. Vậy thì trong trường hợp này nếu mà chỉ định phẫu thuật thì bệnh nhân sẽ phải bên cạnh ống tiêu hóa. Alors bien sûr là c'est énorme, mais vous avez également cet hypersignal qui traduirait un œdème de la sous-muqueuse dans la littérature. Et vous voyez que cette patiente, elle a en plus une sacrée endométriose pelvienne, très complexe, puisqu'elle a également un envahissement vésical. Và đây là một cái trường hợp tương tự là chúng ta nhìn thấy cái hình ảnh tăng tín hiệu của T2, tức là nó đã xâm lấn ra cái lớp dưới niêm mạc của trực tràng. Đồng thời là chúng ta để ý là cái bàng quang thành phía sau của nó rất là dày, trong trường hợp này nó xâm lấn ra toàn bộ cái vùng ở phía vị trí này. Donc pour en revenir à cet envahissement de la paroi digestive, lorsque vous injectez du produit de contraste, vous allez avoir une meilleure sensibilité pour apprécier l'envahissement dans la paroi digestive. Et lorsque vous avez une prise de contraste qui est nettement plus marquée de la paroi digestive au contact du nodule tissulaire, eh bien, c'est une prise de contraste de la jonction muqueuse-sous-muqueuse, et vous pouvez affirmer qu'il y a un envahissement profond dans la paroi digestive, donc le shaving apparaît compromis. Và do đó thì đối với cả những cái tổn thương mà khổng tử mà trên cái chỗ sưng mà có tiêm thuốc, nếu mà chúng ta nhìn thấy rằng nó đã xâm lấn vào cái lớp niêm mạc và lớp dưới niêm mạc, có nghĩa rằng là những trường hợp này là nó đã xâm lấn rất sâu, và những chỉ định phẫu thuật là đa phần là phải cắt ống tiêu hóa. Alors voilà d'autres cas, on va passer. Donc voilà pour cette atteinte digestive qui est quand même assez basse. Alors évidemment, les fans de l'échographie, les gynécologues qui font beaucoup d'échographie, vous disent ça, moi je vois aussi quand même en échographie endocavitaire, je vois tout, mais
Par contre, cette atteinte digestive haute, ils ne la verront pas. Et je vous demande de bien regarder cette photo et de bien mémoriser ceci. Voilà une grosse atteinte du secteur sigmoïdien par un énorme nodule qui est localisé beaucoup plus haut et qui va entraîner l'attraction du secteur digestif autour de lui. Et là, il y a une atteinte digestive majeure, très importante. Đối với các nhà về phụ khoa thì thường người hay tự hào về khả năng siêu âm của mình, và người ta nói rằng đối với những cái tổn thương mà là mặt tử cung mà trong ống tiêu hóa thì tôi cũng thấy được. Nhưng mà tuy nhiên các bạn hãy để ý ở cái hình ảnh này là nó có thể thâm nhiễm vào những cái ống tiêu hóa cao. Ở đây là trong trường hợp này nó đã lạc mặt tử cung và xâm nhiễm toàn bộ vào cái thành của cái trực thành của đại tràng sigma ở đây, tức là nằm phía cao. Trong trường hợp này khả năng siêu âm sẽ không bao giờ thấy được cái hình ảnh này. Alors même chose sur un autre dossier où vous voyez tout à fait parfaitement l'encorbellement sur ce nodule endométriosique du secteur digestif. C'est un aspect qui est tout à fait typique, caricatural, qu'on rencontre dans les endométrioses avancées. Ça, c'est la même personne dans le plan axial. Cet encorbellement doit vraiment attirer votre attention. Encore un autre dossier pour vous montrer un énorme nodule qui envahit le côlon sigmoïde à ce niveau-là, associé à l'injection de produits de contraste avec une très grosse réaction inflammatoire. Ở đây là một cái tổn thương mà đã xâm lấn vào cái thành của đại tràng sigma. Chúng ta nhìn thấy toàn bộ cái khối rất là lớn trên cái chuỗi xung cắt dọc và cắt ngang. Đây là hình ảnh nó đã thâm nhiễm vào thành sigma, và trên cái chuỗi xung mà có tiêm thuốc được hoại tử, chúng ta nhìn thấy cái tổn thương viêm nó thậm chí là lan rộng hơn rất nhiều vì nó ngấm thuốc. Alors si vous n'êtes pas très confiant ou si vous voulez gagner du temps et vous avez ce type de séquence sur la machine du centre, c'est de faire une acquisition 3D en IRM. Donc c'est comme le scanner, vous allez en fait acquérir un volume. Ça va être un peu plus long, ça va être 5 minutes environ d'acquisition, mais ça vous permet après de tourner comme vous voulez votre module, de faire des MPR dans tous les plans et de mieux illustrer et de mieux comprendre une atteinte digestive. C'est ce qu'on a fait ici. Donc une seule séquence, 5 minutes, et qui vous permet de reconstituer les 3 plans perpendiculaires ou tous les plans obliques. Alors là, vous avez une atteinte digestive également majeure, mais on arrive à bien dérouler et à avoir la longueur de l'atteinte dans le secteur digestif. Et vous voyez que le plan que j'ai fait là pour faire ma reconstruction d'image, c'est un peu à la demande en fait, en fonction de chaque type de patiente, mais que c'est plus du tout les plans perpendiculaires. Tiếp theo cái lợi thế của cụm từ và đặc biệt là có những cái bộ xử lý phần mềm tốt thì chúng ta có thể chụp được những cái chuỗi xung mà có độ phân giải cao, và khi mà chụp những cái chuỗi xung T2 mà độ phân giải cao thì chúng ta có thể tái tạo trên 3 mặt phẳng khác nhau, và khi mà tái tạo được thì chúng ta có thể đánh giá được cái tổn thương nó dính vào cơ quan nào và nó lan rộng trên một đoạn nào. Đây chúng ta thấy về tổn thương của cái đại tràng sigma, và trên này chúng ta có thể xoay được 3 chiều theo các hướng khác nhau. Tuy nhiên là thời gian chụp của nó lâu hơn một chút, nó rơi vào khoảng 5 phút, nhưng mà bù lại thì chúng ta sẽ có một cái hình ảnh 3 chiều. Donc là c'est encore un autre exemple pour la même notion. Vous voyez que j'ai décidé de faire une reconstruction dans un plan oblique comme ceci. Và tất nhiên là cái hướng cắt thì ở trong trường này là chọn là hướng cắt check, nhưng mà tuy nhiên là thực ra là nó không quan trọng lắm, bởi vì một khi mà bạn đã để cái hướng cắt ở 3D thì bạn sẽ xoay hướng lại được. En fait, dans les endométrioses complexes et dans le centre où on est, il y en a beaucoup, des patientes qui viennent avec des imageries, pour des imageries de ce type-là. Eh bien, il ne faut pas louper qu'il y ait un envahissement de l'urtère, parce que cet envahissement est extrêmement grave, puisqu'il va évoluer à bas bruit. Et ça risque d'être une patiente qui va arriver en état d'insuffisance rénale et qui aura complètement envahi son urtère, et avec le syndrome obstructif, elle va avoir détruit son rein. Donc il faut essayer de dépister cet envahissement urétéral dès que vous avez une atteinte de ce type-là. Và một trong những cái trung tâm của chúng tôi hay gặp là gặp một cái thể rất là phức tạp. Cái thể này thì nó gặp ở rất nhiều các bộ phận khác nhau, và trong trường này cái lâm sàng của trường này chúng ta phải để ý rằng là nó có xâm nhiễm vào cái niệu quản hay không. Bởi vì một khi mà những cái lạc mạc tử cung mà đã thâm nhiễm niệu quản thì cái biến chứng của nó gây ra là nó sẽ ứ trệ và nó sẽ gây ra cái tình trạng suy thận.
Alors comment faire? Ça va être très simple, on ne va pas beaucoup se compliquer la vie. Vous avez l'uro-IRM à disposition. Alors soit vous faites simplement des séquences T2 dites en radiaire, où vous allez, en donnant un peu de l'azélise, vous allez simplement en 20 secondes, même pas, obtenir cette information-là qui vous permet de voir entièrement l'urtère. Ou alors vous allez injecter du produit de contraste et à la fin de votre examen injecté, eh bien, vous aurez l'illustration de l'uro-IRM injecté. Mais je vous encourage à faire ce type de séquence simplement T2 en mettant du Lavizilix pour bien voir l'ensemble de l'urtère d'un seul coup et de faire des multiples inclinaisons. Ça va être vraiment beaucoup d'informations pour peu de temps de nous. Trong trường hợp mà chúng ta nghi ngờ rằng cái lạc động mạch tử cung này không nhiễm vào cái niệu quản thì chúng ta có thể chụp ở chỗ sung và có thêm thuốc hoặc là chỗ sung T2 thông thường. Tuy nhiên chúng ta có thể nên cho bệnh nhân dùng Lasix để là cái lợi tiểu để cho cái bàng quang nó căng lên và chúng ta đánh giá toàn bộ được cái ống niệu quản. Donc voilà un exemple où là, il y a un envahissement de la fin de l'urtère avec déjà une dilatation des cavités piélo-calicielles. Elle avait déjà un amincissement de l'épaisseur du parenchyme rénal. Il est très important de leur dire avant chirurgie pour pas qu'ils coupent l'urtère, pour qu'ils s'en rendent compte qu'on mette une sonde double J pour pas avoir en plus une complication post-opératoire. Và trong nhập vừa rồi là một cái trường hợp mà bệnh nhân có cái giãn tại bể thận và có một cái teo mỏng mô thận. Chúng ta nhìn thấy là cái niệu quản ở phía dưới này nó giãn, nó cắt cụt và do đó chúng ta khi mà đọc cái quản chúng ta sẽ phải mô tả để cho biết được để bệnh nhân phẫu thuật viên người ta không cắt mất cái niệu quản và thường thì như trường này chúng ta sẽ phải đặt cái sông GG trước. Et dans cet autre dossier, qui est également une endométriose pelvienne extrêmement avancée avec toutes les atteintes qu'on vient de décrire, et bien grâce à cette uro-IRM toute simple, on peut prouver qu'il n'y avait aucun envahissement urétéral. Ví dụ đây là trong một trường hợp mà chúng ta trên mô sung T2 chúng ta nhìn thấy tất cả các tổn thương mà chúng ta đã mô tả từ đầu, từ các tổn thương của buồng trứng lẫn cái tổn thương của hai buồng trứng nó dính vào nhau. Tuy nhiên khi mà chụp cái chuỗi xung UO cổng từ, chuỗi xung niệu quản qua cổng từ, chúng ta nhìn thấy hai cái niệu quản nó đi sát xuống dưới bàng quang và trong trường hợp này thì không có cái thâm nhiễm vào niệu quản. Donc pour résumer, compétition avec les autres méthodes d'imagerie, l'échographie, enfin la compétition avec l'échographie et puis le chirurgien. Pour les kystes, vous aurez un intérêt de l'IRM pour certains cas particuliers. Pour les implants péritonéaux, grosse déception, vous verrez que les gros implants et les petits implants restent du domaine de la célioscopie. Mais par contre, pour l'atteinte sous-péritonéale antérieure et postérieure, eh bien, l'IRM est vraiment le meilleur examen que l'on puisse proposer avec une information complète de la cavité pelvienne. Alors, avant de terminer, on va regarder des cas inhabituels. Ça, c'est un cas typique. C'est une jeune patiente qui vient avec des douleurs de l'épaule droite, qu'elle décrit cyclique. Donc déjà, ça nous oriente. Et vous avez l'illustration d'un nodule péritonéal qui est dans l'espace entre le foie et la coupole diaphragmatique. On sait que c'est des causes de pneumothorax chez les femmes jeunes. Vous en avez un qui est typique ici, et cette personne-là décrivait vraiment une symptomatologie typique où vous avez en séquence T1 du sang. Vous retrouvez le nodule ici typique en séquence T2. L'injection n'avait là pas grand intérêt. Il a été traité par cryothérapie par notre collègue de Strasbourg avec une guérison complète de la patiente. Elle n'avait plus aucune symptomatologie. Đây là một bệnh nhân mà có đau cái vai phải và có cái khó khăn khi mà hô hấp. Thì trên cái chuỗi xung chúng phải từ T1 chúng ta có một cái hình điển hình là một cái hình mà nó tăng tín hiệu trên chuỗi xung T1 và do đó bệnh nhân này đã được chỉ định là điều trị bằng cách đốt lạnh cryotherapy bằng một đồng nghiệp của chúng tôi, và sau khi đốt xong thì bệnh nhân hết hoặc chuyển hoàn toàn. Và đây là một cái trường hợp một cái trường hợp mà bệnh nhân có lạc động mạch tử cung mà nó hoàn toàn bất bình thường ở cái vị trí của nó. Et enfin une dame qui venait avec de grosses sciatalgies droites, totalement inexpliquées. Eh bien l'IRM vous fait le diagnostic formel de sa maladie. Elle a une endométriose pelvienne de localisation qui est quand même un petit peu inhabituelle. Vous l'avez, je pense, tous vu ici, avec un gros nodule d'endométriose qui est dans la grande échancrure sciatique. Et que malheureusement, au point de vue chirurgical, on ne pouvait pas trop faire grand-chose. Elle a été traitée par voie médicale avec une amélioration des symptômes.
Peut-être qu'une cryothérapie peut-être aurait aidé, ça je ne sais pas. Vous remarquez également qu'elle a à l'injection de produits de contraste une grosse participation inflammatoire. Il est donc important d'injecter le produit de contraste pour ces maladies. Một cái trường hợp làm mạch tử cung bất thường khác là trong trường hợp này nó gây ra là nó lan vào các cái rễ của thận nguyên nguồn, và trường hợp này là bệnh nhân rất là đau. Thì thường thường trong trường hợp này chúng ta có thể điều trị bằng các cái liệu pháp về hormone, và trong cái chữ xung T1 và 6 tiền chúng ta nhìn thấy là ngoài cái tổn thương da thì cái tổn thương viêm xung quanh nó rất là nhiều và nó gây ra cái triệu chứng lâm sàng của bệnh nhân. Donc voilà, pour vraiment terminer le topo, je crois que l'IRM et l'examen à proposer pour toute suspicion d'endométriose, en particulier dans les formes complexes, vous aurez en fait tout en un, hein, all-in-one, on aime bien dire ça, et je crois que c'est vraiment vrai pour cette pathologie. Merci. Và để kết thúc bài trình bày hôm nay thì chúng ta có thể thấy được cái vai trò của từ đối với bệnh lý lạc mạc tử cung, và đặc biệt là trong cái trường hợp bệnh lý lạc mạc tử cung thể phức tạp là nó có một cái vai trò vô cùng quan trọng, và bài trình bày của tôi đến đây là hết. Xin cảm ơn.